chào mừng quý vị và các bạn, chúng ta đang cùng đến với chương trình Giải Mã Tình Yêu. Các bạn thân mến, sau một tuần rất là vất vả thì vào khung giờ quen thuộc chúng ta lại gặp lại nhau. Và thực sự là cá nhân Quang rất là mong là các bạn khi mà tham gia vào Facebook cũng như là fanpage của chương trình Giải Mã Tình Yêu thì các bạn hãy gửi về cho chúng tôi những cái chủ đề cũng như là các bạn hãy đăng ký đi, bởi vì biết đâu các bạn sẽ trở thành một trong 9 cô gái ngồi đây thì sao? Bởi vì chúng tôi luôn luôn chào đón những gương mặt mới và ngày hôm nay xin được chào đón 9 cô gái của chúng ta. Hôm nay có Nhi là mới nè đúng không? Dạ. Hôm nay Nhi đến đây cảm thấy như thế nào về chương trình? Em cảm thấy rất là vui khi mà được ngồi chung với lại các chị rất là xinh đẹp. Rồi em, chuyện tình yêu của em ra sao? Em có điều gì có thể kể cho mọi người cùng nghe hay không? Dạ, chuyện tình yêu của em nó lâm ly bi đát lắm anh. Nhung nhớ đêm ngày tóc chị giờ như đã phai. Lấy em kể sao được không? Được. Ok, vậy thôi mình giữ lại ha. Để là mình vô chủ đề rồi mình kể. Dạ. Rồi, cảm ơn Nhi rất nhiều. Bên cạnh chính gái xinh đẹp của chúng ta sẽ còn có hai chàng trai luôn đưa ra những cái luận điểm rất là sắc sảo của mình, đó chính là Ngọc Trai và Bi-Max. Thì chúng ta luôn luôn có một vị khách mời đặc biệt. Vị khách mời ngày hôm nay thì có thể nói là Văn Bảo rất là ấn tượng với anh, bởi vì anh rất là dễ thương, rất là duyên dáng. Chúng ta hãy cùng dành một tràng pháo tay để cùng chào đón nhạc sĩ Minh Khang. Trời ơi, ai cũng đẹp hết. Chào anh Khang. Ngày hôm nay có thể nói là anh là điển hình để mà chúng em noi theo đó. Ở đây đa phần là FA không mà. Nhưng mà anh là không chỉ là duyên dáng dễ thương mà còn có một gia đình nhỏ bé rất là hạnh phúc, vui vẻ nữa. Làm sao mà có thể được cái điều đó anh? Thì cũng cố gắng mình học tập tốt, lao động tốt. Đó. Dạ. Rồi lát nói chuyện với anh là các em Lòi các ra anh liền. mà sói ca đó xem chương trình này là các anh yêu em ngay. Thiệt, Các em phải tỏ được bản lĩnh của mình, tỏ duyên dáng của mình, tỏ từ cái nét đẹp thanh thoát của các em nhé. Rồi, ok, cảm ơn anh rất nhiều. Xin mời anh về vị trí của mình ạ. Ngồi đây ha. Dạ đúng rồi anh. Chắc ghế bển ngồi được không? Cũng được luôn. Dạ. Người ta khó quay lắm mà. Coi như là nguyên số này là hai anh em mất tích. Tại mới quay đặt đây mà anh. Ê, nghe anh Khang nói xong cái chắc là ai cũng đang mong chờ thôi mình vô chủ đề lẹ lẹ đi đúng không? Để biết đâu là sau chủ đề này thì mình lại có người yêu thì sao? Và ngày hôm nay chủ đề của chúng ta đó chính là vì sao mình chán nhau. Chán nhau có nhiều cách lắm, yêu xa cũng chán nhau, yêu lâu Cái câu này cũng cũng chán hay. nhau. Chủ đề nè. kỳ, kỳ. Nhưng mà cũng hay. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau đến với câu chuyện đầu tiên của ngày hôm nay. Em đang áp lực, anh lại ghen không có đúng lúc. Đi đi. Đi đi là tôi thêm vô. Câu chuyện này của ai? Xin chào mọi người, mình là Gia Linh. Thì đây là câu chuyện của em. Có nghĩa là có những cái giai đoạn á thì em cảm thấy rất áp lực về công việc của mình, về học tập, về cuộc sống của em. Thì em muốn là một người bạn bên cạnh mình sẽ là cái điểm tựa tinh thần cho em và có thể động viên em vượt qua mọi khó khăn, nhưng mà họ vẫn làm được điều đó. Nhưng cái điều đó em cảm thấy thứ nhất là chưa đủ, thứ hai là khi mà em đang áp lực công việc mà em lại bị ghen. Ví dụ em diễn với bạn diễn thì ví dụ em diễn cái cảnh hôn hay là nắm tay gì đó thì bạn đã hỏi là có nhất thiết phải như vậy không? Em nói có, tại vì đó là trong kịch bản mà mình phải chấp nhận thôi. Em biết tâm lý là nếu như bạn nó không ghen mà nó không thương em, nhưng mà phải tùy thời điểm để mà ghen. Cái thời điểm đó em đang rất là áp lực trong công việc thì cái điều đó làm cho em cảm thấy là chết rồi, mình đang bị gánh nặng quá nhiều, cho nên mình muốn trút bớt một cái gánh nặng, cho nên em buông những cái lời nói khiến cho người đó tổn thương và người đó nghĩ là em đang chán họ. Đó là lý do mà em đưa ra là vì sao mình chán nhau. Có nghĩa là khi mà mình đang bị áp lực công việc hay học tập gì đó mà một cái người con trai á tạo cho mình cái áp lực thêm nữa thì mình sẽ bị chán thôi. Rồi sau đó thì em giải quyết cái mâu thuẫn đó như thế nào? Thì em giải thích, em nói đây là công việc của em chứ em đâu thể nào mà từ bỏ vì người ta không thích được đâu. Thực sự đây là một cái câu chuyện không chỉ của riêng em mà là cái câu chuyện chung của rất là nhiều những bạn mà đang làm nghề, Em đặc biệt là diễn viên đúng không? Em nghe thì em nghe nhiều, em nghĩ chắc không đến nỗi đâu, nhưng khi mình đối diện thì đúng là cái đó nó khó xử và nó khó chịu kinh khủng. Lúc đầu em nghĩ là ghen thì mình giải thích vậy thôi, nhưng mà mình nghĩ khi mình rơi vô rồi thì mình cảm thấy hơi buồn, hơi chán nản khi mà mình phải giải thích. Chuyện của bé Gia Linh thì Nhã nghĩ là không phải vì riêng vì cái công việc của các bạn đang làm ở đây mà tất cả mọi người đều như nhau. Nhưng nếu mà mình đi làm việc và trong cuộc sống ở ngoài đường
có rất là nhiều áp lực khác nhau, nhưng mà nếu mà cái người mà mình yêu thương, cái người mà mình tin tưởng nhất á, mà cũng tạo thêm áp lực cho mình thì dĩ nhiên là chị sẽ cảm thấy chán với cách cư xử của bạn đó luôn. Mà khổ nỗi ở đây á là họ không thể hiện qua lời nói, họ chỉ bị tâm lý họ buồn thôi, mà nhìn mình biết là vì sao họ buồn. Và họ hỏi như vậy thôi chứ họ không đay nghiến mình hay là không gì hết, nhưng mình bị áp lực là mình đang làm cho một người buồn. Thật sự mà sao mà làm bắt một người thấy người yêu của mình hôn người khác, hoặc là những cái âu yếm như vậy mà vui được thật. Bản thân em nhiều khi đó là bạn gái cũ là có quay những cảnh nóng, nói chung là có cảnh hôn nhau với một người khác. Mình biết là đó là chỉ là công việc của họ thôi, nhưng mà mình nhìn thì mình tua đi tua lại 3-4 lần, tua đi tua lại 3-4 lần. Chứ đó là tự mình tua đi tua lại để coi. Và coi lần đầu mình cảm thấy thật sự nó có cái gì đó nó khó chịu lắm. Thì mình biết là mình sẽ khó chịu thì đừng coi. Thật ra nhưng mà bây giờ mình thử hỏi, nếu mà trước khi mình bắt đầu mối quan hệ mình nói trước với người ta thì nó có liệu rằng nó có ổn hơn không? Thôi không nói trước được đâu anh ơi. Không, mà lúc đầu mà mới cua hỏi là kỳ gật đầu hết. Không sao đâu em, sợ đừng em hiểu mà. Được, không sao, được. Chắc vậy á. Quen nhau xong cái buồn nha, bớt lại giùm. Gì đó. Nó Ông trai còn nói nữa chứ đó, anh thấy không? Nhưng mà nó là công tâm mà. Không, nhưng mà cái chuyện mà bị áp lực xong rồi chán nhau, em nghĩ là cánh đàn ông dễ bị hơn. Cánh đàn ông dễ chạy nhất là khi cảm thấy quá áp lực. Chứ còn phụ nữ nhiều khi là quá yêu thì vẫn có thể vượt qua được, thậm chí có thể mạnh mẽ. Còn đàn ông mà cảm thấy vừa bị áp lực công việc, vừa áp lực tình cảm nữa, mà cái chuyện tình cảm đó nó chưa thật sự sâu đậm thì rất nhiều chàng rụng. Có đúng không? Hợp lý. Em thành quá nhờ, em thành đàn ông Đâu đấy. em nghĩ vậy đó em. Không, rõ ràng cái này cũng là một phần mà bọn nghĩ là những câu chuyện sau kiểu gì cũng sẽ có cái chuyện là liên quan tới người đàn ông thôi. Ok, rồi câu chuyện đầu tiên đã qua, hãy cùng đến với câu chuyện thứ hai. Tưởng chừng đã yêu nhau say đắm, đến khi gặp mặt chẳng muốn tương phùng. Trời ơi, phim kiếm hiệp nào vậy? Không, tự nhiên em đọc đó, em đọc nhanh trước đó, sao em phải nhấn giọng lại, đúng không? Cái này chắc yêu xa quá, ai đâu, câu chuyện này của ai vậy? Câu chuyện là của em. Rồi, cụ thể như thế nào vậy Vi? Dạ, cái anh đó rất là thích em. Tụi em có gặp nhau một lần nhưng mà không có nói chuyện nhiều. Chỉ gặp xong rồi anh đó xin Facebook em. Thì anh cũng ok, đẹp trai lắm, đẹp trai cực luôn. Cái mình cũng thích. Xong rồi về thích mình nhắn tin. Mình biết người ta thích mình mà, mình cũng thả thính lại thôi, tại vì mình cũng thích anh ta. Mình nhắn tin qua tin nhắn thì rất là thích luôn á. Em rất là chắc anh này làm người yêu mình được nè, suy nghĩ vậy. Tại vì trong tin nhắn á, anh đó nói chuyện ok luôn á. Mình cảm thấy mình có thể dựa dẫm vào anh ấy rồi người yêu này nọ. Đến lúc mà anh ấy hẹn hò em đâu khoảng 2 tuần sau á, em ơi tối nay đi uống sinh tố nha. Dạ tối nay em đi, trời ơi, mừng hết sức luôn, được mà đi hẹn hò mà. Cái lúc mà em uống sinh tố xong rồi anh mới nói là thì em muốn đi đâu? Em nói dạ em muốn đi về. Cái tự nhiên không hiểu sao cái lúc mà gặp mặt anh ấy nói chuyện ở ngoài rất là vô duyên. Vô duyên hả? Em nghĩ chắc là chỉ là anh hùng bàn phím thôi. Nó nói chuyện khoe nhà anh có cái này, anh cái này nọ cái kia, ra vẽ ta đây này nọ. Em không thích kiểu đàn ông như thế. Tự nhiên em gặp xong cái em thật sự không còn cái cảm giác gì luôn á. Bao nhiêu là nhắn tin bao nhiêu là bay hết trơn á. Không còn cái gì luôn. Trong nhắn tin ảnh tin rất là tình cảm. Nhờ thằng khác nhắn đó. Tại thằng khác ngồi kế bên mà nhắn gì nè. Chỉ anh nhắn á. À không, cái này anh từng có kinh nghiệm nha. Bạn anh ngày xưa đi cô gái anh ngồi kế bên chị nó nhắn. Nó cái này có thiệt, anh từng có gì nó rồi. Rồi nói chuyện bên ngoài là coi như là khác 100%. Không, nếu mà thật sự người đó là người nhắn luôn thì cũng có trường hợp đó nữa. Tại vì khi mà mình đọc tin nhắn mình hay hiểu sai lắm, mình không hiểu hết được Mơ ý. mộng quá hả? Đó là lý do tại sao mà qua nhắn tin nó có thể gây gổ nhau, vì do hiểu lầm, mình hiểu sai cái ý người ta muốn thể hiện. Hoặc là qua nhắn tin mình đọc bằng cái giọng của mình tưởng tượng ra nó dễ thương, nó ngọt ngào lắm. Nhưng mà sau đó áp vô cái giọng của cái ông đó nó nghe nó vô duyên. Kiểu vậy. Sạch Lại sạch quá sành luôn á. nhưng mà là lúc mà nhắn tin là em đã yêu chưa? Em Trong cái nhắn tin là em mức độ nào? cảm nhận là chắc anh này làm người yêu mình được đó. Nó kỳ cục lắm luôn á. Em không hiểu. Lần đầu tiên em mắc phải luôn á. Bởi vì đẹp trai vô duyên người ta nó không Bởi vậy thấy không? cứ tròn bủm bỉm mà dễ thương, bụng bự dễ thương là đáng yêu rồi em ơi. Anh nói hồi anh định hình tượng vậy rồi, tụi em còn ở đâu anh ơi. Rồi câu chuyện tiếp theo. Tiêu xài hoang phí, ăn uống mất kiểm soát cân nặng.
ghê trời. Rồi mình coi Ủa là ai cái này coi- đang nói ai vậy? Anh nói là em giận rồi hả? Anh nói là em giận không kịp, em thắng không kịp, xin lỗi. Bỏ qua câu này đi. Cái câu kế hay hơn á. Dạ không được anh, nhưng mà để câu chuyện cùng tao cho ta kể. Ai chỉ vì ngoại hình thôi mà lại chán người yêu vậy? Kìa cái người Đâu kìa. có đâu. Hả? Ai? Thì đâu có đâu chị. Đi coi, nói coi, tại sao? Màn hình xấu mà em chán. Thôi. Thật ra là cái tiêu đề nó ngắn gọn vậy thôi chứ cái chuyện ăn uống là chuyện vui thôi chứ không phải là một cái lý do chính để mà chán họ. Nhưng mà đó cũng là một trong những nguyên nhân. Này là em kể về người yêu cũ. Và người yêu cũ thì họ em nghĩ là cái tính của bạn ấy vẫn còn khá là trẻ con. Kiểu xài mà không có biết kiểm soát cái chi tiêu của mình. Kiểu họ cứ thích là họ xài. Đôi khi hết tiền thì làm gì? Quay về xin gia đình. Mà trong khi đó em cảm thấy là cái việc mình đã lớn rồi, mình đã tự lập rồi mà mình tiêu xài hoang phí xong rồi phải quay về với xin gia đình nữa thì nó hơi không có được đàn ông lắm. Mà cái người họ không thể tự lo cho bản thân họ, họ không có biết quản lý cuộc sống họ thì làm sao mà em dám dựa dẫm vào họ được. Kiểu như là em cần một người ở bên cạnh để chia sẻ này nọ thì nhìn họ như vậy thì làm sao mình có đủ tin tưởng để mình giao cuộc đời của mình cho họ được. Hợp Đó là lý. một phần. Còn một thứ phần hai. cái vế thứ hai là ăn uống. Đó là đây là lý do tại sao bạn em hết tiền. Bạn em thường tốn tiền cho việc ăn uống và đi mua sắm. Và bạn em rất là hay đi nhậu. Cái chuyện mà đàn ông đi nhậu để đi giao du thì em có thể thông cảm vì đôi khi cuộc sống nó cần như vậy. Nhưng mà cái vấn đề là mình phải biết cái nào thì mình đi, cái nào thì mình từ chối. Chứ không thể nào là ai kêu, ngày nào kêu, giờ nào kêu mình cũng đi được, đúng không? Mình cũng phải biết suy nghĩ nữa. Bạn này thì đi nhậu khá là nhiều. Và cái chuyện ăn uống mất kiểm soát là bởi vì bạn ấy đã em thật sự là Em không cứ biết kể đây chuyện là trước đây của chúng mình. như thế nào, nhưng mà cái này lại vô tình là Bực bội. trời với thanh khang quá à. Anh không có tin chị nhà đang coi hả? Nhưng mà thật ra á, anh Khang á là em Không thấy yêu nhau đừng nói chấp lời nhận cái được đắng. và dễ thương. Còn cái người bạn của em là hơn anh nữa. Bạn Cái gì? Hơn Bạn của em hơn anh Khang luôn. Đúng rồi. Cái vấn đề mà ảnh mập không phải một mình em nói mà là mẹ ruột của ảnh nói nữa, nói với em luôn, nói là bây giờ Linh ơi, bây giờ cô nói nó không nghe, bây giờ con là bạn gái, con nói như thế nào để nó bớt ăn lại, nó giảm cân đi, chứ nó mập như vậy nó sẽ dễ rất là nhiều bệnh. Đúng. Cũng khuyên rất là nhiều và cũng hứa rất là nhiều lần là giảm cân, như là không làm được. Và cái lúc đó xong cái em lại cái suy nghĩ là nếu như mình thật sự quan trọng đối với họ thì họ sẽ phải suy nghĩ về cái việc tiêu xài và cái việc mà giảm cân này của họ. Nếu mà mình đủ cái sức ảnh hưởng để thay đổi được người đó đó. Nhưng mà em cảm thấy là thời gian bên nhau thì họ vẫn y như vậy. Nhưng mà cái mà em nói nó cũng sẽ rất là giống với một cái trường hợp là đôi khi là bởi vì cái người yêu của mình thay đổi về mặt ngoại hình cho nên mình chán người ta, mình không còn tình cảm như ban đầu nữa. Thật ra là có một cái chuyện nữa, đó là trước em á là người này có quen một người bạn gái khác. Thì cái người này đã từng giảm cân vì cái người bạn gái đó. Tức là họ đã từng xuống, em nhớ không làm là xuống 10 mấy 20 kg lần đó. Tức là cái thời gian đó họ rất là cố gắng để xuống cân. Thì em nghĩ là nếu như đã từng làm được như thế rồi thì bây giờ nếu mà mình có quyết tâm mình cũng sẽ làm lại được như thế nữa. Em cũng ở cạnh cũng động viên, cũng khuyên nhủ rồi các kiểu. Nhưng mà mình cảm thấy là mình không đủ quan trọng hay là mình không đủ như thế nào để họ không thể mà nghe lời của mình để mà cố gắng có cái mục tiêu, gọi là người ta phải có cái mục tiêu để người ta làm. Mình không đủ để mà người ta cảm thấy là phải làm như vậy. Rồi, ok. Câu chuyện tiếp theo. Một câu hỏi, một đáp án lặp đi lặp lại đến phát ngán. Này là bị càm ràm nè. Em. Mà em nghĩ là nó cũng không ngán lắm đâu. Thì là cuối năm 3 thì em làm chuyên đề năm 3. Thì em là dạng mà sinh viên mà phản diện á, sinh viên dở đó. Nên là cái chuyên đề năm 3 thì phải làm. Nếu không làm thì là nợ môn rồi từ lưa hết á. Nên là khi mà bạn em quan tâm em nên mới hỏi rất là nhiều lần. Hôm đó là nhóm em cho em làm là đi khảo sát thị trường. Thì bạn mới hỏi là đang làm gì thì em nói là đi khảo sát thị trường như vậy đó. Nhưng mà hỏi hoài, em trả lời rồi hỏi hoài, em chửi. Trời, chửi luôn hả? Trời, ta nói hoài chửi người ta. Trời ơi, đàn ông hỏi đáng hoài thương gì là đâu, hỏi hoài cứ một gặp câu hả? Tội Em ha, nói tội chửi lắm vậy thôi ghê. chứ em Tội em nói lắm là 3 từ. Nhưng mà bạn em nghĩ là do em chửi, nhưng mà em nói kiểu Đồ khốn nạn hả?
Em nói đồ thiểu năng, em nói đồ thiểu năng, em nói đồ thiểu năng. Ôi đáng yêu thế. Thiểu năng. Cái đó hơi nặng. Nhưng mà không, đối với em là cái từ thiểu năng là em thích ai đó mến em mới dùng từ thiểu năng. Ôi trời ơi, cái từ không ấy nhờ. Em thích ai là em nói người ta là đồ thiểu năng hả? Không, ý em có nói là đối với em là cái từ thiểu năng là một từ Đáng hơi yêu. dễ thương chút xíu. Đối với bạn là cái Thì từ đúng cưng rồi, cưng tại vì nếu bản mà- thân anh cũng thấy dễ thương mà. Cưng không nhỉ? Kiểu như là Ý là đối với em đó đó, thì cái ý nghĩa của em đó là Được thiểu chút năng. kỹ năng vậy, vậy, hiểu không? vậy mà. Lúc đó cách nói cười hay sao? Chịu. Xong mà, Trời nhìn cưng. mà bạn em á Có là thiểu năng gì đó. kiểu là gia đình là kiểu mà Gia giáo. dạ đúng rồi gia giáo là ba mẹ anh chị gì là làm giảng viên đó, thì ra là nghe từ đó xong rồi bạn đó nói em là em bỏ mấy cái từ ngữ này đi, dùng mấy từ ngữ gì đâu mà kỳ cục kiểu gì á. Thì em không nghe, em cứ chửi hoài. Xong rồi bạn em nói là kêu bỏ hoài mà không bỏ á. Cái em nói là em vậy đó, thôi kết thúc đi. Là coi như là em cũng không bỏ. Dạ, với tại lúc đó là em đang bị kiểu chuyên đề năm 3 nó áp lực quá. Nếu mà em rớt là em sẽ bị học lại mà xuống lớp khác thì Đó là luôn ban. kiểu không có nhóm gì á thì rất là khó. Nên em nói vậy thì bạn Bỏ em luôn nín thinh luôn. Ừ. Sao em cũng nín thinh luôn. Rồi hai đứa chia tay luôn. Ôi trời cha. Cuộc tình có hậu ha. Nhưng mà tụi em là cãi nhau một chủ đề hay là nhiều chủ đề khác Một. nhau? Cứ là cái một chuyện đó. Một cái chuyện đó. Một cái chuyện đó thôi đúng không? Tức là em kiểu hay mà nói giỡn nói xàm á. Mà bạn em thì Nghiêm túc đúng không? Quá nghiêm túc. dạ. Tức là hai đứa không có nói gì hết. Cứ là im lặng chia tay luôn. Im lặng chia tay luôn. Dạ xong rồi vài hôm sau em nhận được một cái status trên Zalo. Nói chung là nói là thôi thì chúng ta không hợp nhau vậy đó, anh không trân trọng em. Thì thôi thì chúc em tìm được người mới như vậy đó. Thì em không nói gì hết luôn, em không nói em cũng không nhắn luôn. Nhưng mà 2 năm sau 2 năm sau. Ồ, câu chuyện còn kéo dài tới 2 năm sau. em viết status em chửi lại. 2 năm sau. Ai mà đọc. Anh muốn hỏi Dẫn dai tới vậy luôn á hả? Tại sao mà 2 năm sau em nghĩ sao? tại sao không phải là 2 tiếng, 2 ngày, 2 tuần hay là 2 tháng mà phải tới 2 năm? Hay lúc em mới thấm cái Lúc câu đó nói là đó? em viết anh chúc em hạnh phúc, chúc phúc gì đó. Em đã chụp hình cái mà status đây rồi nên làm kiểu em ghi là cái gì mà chúc phúc, cái gì mà không trân trọng em, anh cao thượng quá ha. Ủa chia tay rồi thôi đi, chúc phúc cái gì, chúc phúc cái gì. Thì là sau 2 năm thì em vẫn chưa có bồ. Hay quá vậy. Quá. Tuyệt vời quá Ngân ơi. Em chửi là đúng thôi. 10 năm không gặp lại cũng chửi. Không biết người ta còn nhớ hay không. Mà 2 năm là hai đứa không nói chuyện luôn nha. Em viết cái status đó, bạn đó vô comment em còn nhớ nữa hả. Em còn nhớ nữa hả? Em trả lời thêm cái là em nói là em cũng sắp quên rồi. Viết xong cái status này chửi xong rồi sắp quên rồi. Chị thấy mặt người ta ghê á. Cái Không, nhưng mà lạ trong cái quá câu ha. chuyện của ta là làm sao mà Thanh niên ơi, thanh niên mà ấy của Ngân á, từ bây giờ tới ngày mai ráng cầu đi ha. Cầu sao cho người ta có bồ đi chứ không thôi ngày mai lên cái status nữa là đen mặt nữa. Trời ơi, nói chung là có quá nhiều thứ, có quá nhiều câu chuyện mà dẫn đến cái chuyện mà là chán nhau, cãi nhau, cái rất là phải là kỳ cục luôn á, chứ không phải giận đâu. Nếu bằng vậy mình có giận nhau không ta? Trong trường hợp này là có giận đó nha, tại vì đã nói rồi, đã nói là không thích cái chuyện mà em nói như vậy, tại vì nó không phù hợp với gia đình người ta, hoặc là người ta không thích nghe những câu đó. Tại Phương cũng thấy có một số bạn chẳng hạn như mình hay giỡn đó, cái gì giống ngoại chẳng hạn vậy, nhưng mà có một số bạn nam nói anh không thích em nói chuyện kiểu đó. Thì là nếu mà người ta đã nói như vậy rồi thì mình nên tôn trọng. Trong trường hợp này là người ta đã nói rồi. Anh Khang với chị Hạnh có bao giờ mà cãi nhau những cái vấn đề đó mà kiểu là mình thích mà người ta không thích không? Giữa vấn đề của mình thì cho mình chia sẻ hai vấn đề khía cạnh nó gần khác nhau. Thứ nhất là các bạn nãy giờ các bạn trẻ ở đây cái gần như là mới quen hay cái gì đó là một khía cạnh khác mà khi cãi nhau có chán nhau không. Còn với những người đã yêu rất sâu đậm, có thể sống vì nhau, có thể ăn trọn đời ở chung với nhau thì nó là một vấn đề khác. Vấn đề cãi nhau để là chán thực sự nguy hiểm, nguy hiểm vô cùng. Chúng ta loại bỏ cái câu đó ra khỏi trong cái cuộc sống gia đình luôn, nên bỏ hẳn. Và còn vấn đề mà cãi nhau với bản thân gia đình của anh thì thật sự này em mà hỏi chị Hạnh trả lời luôn. Đôi khi chị Hạnh phải kiếm chuyện để cãi nhau
Vì nó quá bình yên với cuộc sống gia đình của anh. Nó phải cãi nhau một vấn đề gì đó để cho hâm nóng cái cuộc hôn nhân của chính mình. Trời, người ta mong được cãi nhau kìa. Gia đình anh có lâu lâu nhiều khi cũng phải khịa, cũng phải nhiều khi anh cũng thấy cà khịa đúng không anh? trời ơi làm ơn đi nhậu giùm cái đi, ở nhà hoài. Ví dụ vậy, hoặc là có những cái cứ thích vậy, thích cãi nhau để cho nó nóng warm up lại cái cuộc sống. Và có những lúc mà hầu như không xung đột những cái gì lớn lao lắm. Nếu mà có những lúc mà thật lâu có những cái xung đột lớn thì mình chia sẻ một cái kinh nghiệm với những gia đình mà có gia đình rồi, hoặc là sống yêu nhau một thời gian rất là lâu, xác định với nhau á, thì mình nghĩ vững những cái gì khía cạnh của người đối phương tốt nhất, hạnh phúc nhất, nghĩ về những đứa con cái, nghĩ về những cái gì đẹp nhất của gia đình, thì chắc chắn những cái vấn đề chán nhau không hề có tồn tại xảy ra. Chị nhà quá hạnh phúc. Quá tuyệt vời, quá tuyệt vời. Câu chuyện tiếp theo. Chán khi phải leo lên đầu người khác ngồi. Tôi đọc lại cho tôi hiểu không nha. Chán khi phải leo lên đầu người khác ngồi. Sao không hiểu, bộ bảo chưa bị hả? Tôi đọc lại mà tôi vẫn chưa hiểu, mà tôi muốn biết là người con gái nào đó, kể ra luôn đi cho tôi hiểu nè. Dạ, để em dịch cái câu này cho anh dễ hiểu. Là em rất là chán cái cảm giác là phải leo lên đầu của cái người mình quen á. Mình là cái người đứng ở mình trên thế bạn đó một chút á. Cái dạng như vậy. Mình ở cửa trên đúng không? Đúng rồi, em chán với cái việc đó. Có một mối tình của em, đó là một bạn trai đó. Em nói gì ra bạn đó cũng sợ hết. Thậm chí là em ngồi đó em không thích cái điều đó, bạn đó cũng không thích luôn. Em nói cái con đó là con cua, bạn đó cũng phải nói con cua luôn. Coi như đàn ông nó không Mặc có dù đó là con cá. Người đàn ông nó không có chính kiến. Đúng rồi, cái kiểu là không, tại vì người ta có cái người ta thương mình quá nhiều á. Người ta đặt cái tình cảm ở mình quá nhiều. Người ta cái gì người ta cũng muốn là làm cho em vui là được. Mà người ta không có một cái gì đó đặt cho người ta để người ta có một cái chính kiến của người ta. Nhưng mà chị thấy kỳ quá à. Sao con gái ai cũng thích là ví dụ như bây giờ làm cái gì đúng rồi. Anh phải nhường em là con gái mà anh dám cãi em nữa không, em là vậy đó. Nhưng mà sao cứ khi con trai làm như vậy thì lại kêu không, chán quá là sao, chị không hiểu. Không, thật chán thì gái chị cũng rất hiểu. chán luôn à. Em nói thật, lâu lâu cho người phụ nữ cầm nắm quyền. Và thậm chí là em nói em rất thèm luôn á. Em rất thèm một lần. Em đừng nói vậy với anh được không? Em rất thèm giống như cái kiểu là em không được nói chuyện như vậy nữa. Em rất thèm luôn nhưng mà không được. Chắc là tại vì chàng trai đó đã cho em biết là chàng trai đó yêu em quá nhiều á. Đúng rồi, chính xác. Là lúc đầu tiên cái người đó nói chuyện với em, người ấy rất là cái gì cũng sao bà thích vậy đúng không, cũng có chính kiến đó. Nhưng khoảng thời gian về sau thì càng lúc bạn đó càng thể hiện tình cảm của mình vượt quá so với bản thân của mình, mà bạn đó không biết mình phải đang làm gì luôn. Cho nên là cái trường hợp đó nhưng mà làm sao để cân đối rồi đó anh Khang? Một người đàn ông cần như vậy chứ theo anh, đối với gia đình. Còn đối với công việc xã hội thì không được, phải có chính kiến riêng. Em đang nói về khía cạnh nào? Khía cạnh tình cảm cá nhân đó. Tình cảm cá nhân thì anh phải chúc mừng em chứ. Một người đàn ông mà chu toàn như thế phải tất cả vì em, hy sinh tất cả vì em. Họ kể cả chính kiến của họ cũng không màng nữa. Cái đó rất là khó đó em. Đối với bản thân anh rất là khó. Tại vì biết cái tôi, người đàn ông châu Á cái tôi rất cao. Khi mà em sau này mà em lấy một người đàn ông thử thôi, gia trưởng ở nhà, cái tôi rất cao, chắc chắn em sẽ sống không hạnh phúc. Khi một người đàn ông mà đã được mà mọi thứ chiều chuộng em, mọi thứ này, tất cả mọi thứ hy sinh cho em, mai mốt thử sợ em có baby, em có cái con với người đó, họ sẽ sẵn sàng vì con, tất cả mọi thứ, con gì bằng nữa. Nhưng đó là chỉ đối gia đình thôi, còn công việc phải có chính kiến, phải có một người đàn ông bản lĩnh, tách bạch rõ ràng. Cái vấn đề này em nói ra á, em nói là nói chung, cái tiếng nói chung nha. Ví dụ như là với bản thân em cũng rất là thương cái bạn trai đó của em, bởi vì em nhìn thấy được người đó yêu em và thương em rất nhiều. Và em cũng đã cố để mà nhiều lần em nằm em suy nghĩ, em cố em tìm cách để mà dung hòa chung với cái người đó. Có nhiều lúc mà em mạo hiểm em ngồi nói chuyện với người đó và em nói thẳng luôn, em nói là em muốn anh có một cái gì đó quyết đoán hơn, anh nói với em như vậy chứ anh đừng có cái gì cũng chiều em hết. Nó không, cái đó thật sự không đáng, anh cũng đừng có em làm cái điều đó, đôi lúc em sẽ bị hư. Và em dùng đó để em nói chuyện với người ta luôn, nhưng người ta vẫn không thay đổi được. Chàng trai đó không Đôi biết khi bắt là đầu ta từ thích đâu. em hư luôn á, ta cho em hư luôn. Nếu mà chàng trai đó cũng không biết bắt đầu từ đâu luôn. Không lẽ giờ đi làm ngược lại với những điều của em nói thì đó cho nên đâm ra là từ từ nó có một cái khoảng cách trong lòng của em. Em cảm thấy là em cần một người nào đó có thể biết nhu vừa biết cương,
mà vừa biết có một cái gì đó nó làm cho em có cảm giác là em không phải quá mạnh mẽ khi làm tất cả những cái chuyện của người đó. Đó là cái điều mà anh nghĩ là không chỉ riêng mình em muốn đâu, mà là tất cả phụ nữ đều muốn đó. Nhưng mà có thêm một cái điều nữa nè, có rất là nhiều những cặp đôi từng nói với Bảo rằng là tự nhiên đang yêu, đang không có gì hết trơn, đang hợp nhau lắm, không có gì hết trơn, bỗng nhiên một sáng thức dậy chán. Có chứ, đúng không? Có ai ở đây bị cái trường hợp đó chưa? Trâm. Thì cái kiểu là em á là thuộc cung song tử, mà theo như á là em nghiên cứu và tìm tòi á là song tử là một người rất là dễ thay đổi, mà cái này thì em thấy nhiều người giống em lắm, nên là em nghĩ cái đó là tính cách đúng. Thì em rất là dễ thích mà cũng rất là dễ chán. Ví dụ như hôm nay mình có thể thích một người, nhưng mà sau nửa ngày hoặc là sau qua ngày hôm sau mình lại suy nghĩ lại cái tính cách của người đó. Ủa, hóa ra anh này có hợp gì đâu mà sao tự nhiên hôm qua mình lại thích anh này ta? Sao anh này lại có những cái suy nghĩ đâu có giống mình đâu, sao mình lại thích như vậy? Thì đó là em hay bị như vậy á. Em cũng cố gắng tập cho mình cái tính đừng có như vậy, tại vì em biết là tính như vậy là không tốt, nhưng mà đôi khi em nghĩ lại cũng tốt, tại vì mình có thể có thêm được những cái lý trí khác trong con người mình. Ví dụ như mình ngay từ ban đầu mình đã nghĩ cho mình hai hướng thì mình sẽ có quyền để lựa chọn. Anh Bảo thấy đúng không anh Bảo? Chị có ý kiến gì nha. Thật ra là vậy nè, cái việc mà muốn á, của mỗi con người á, lúc nào cũng muốn hết á. Khi mà người ta gia trưởng với mình nhiều quá thì mình lại muốn người ta nghe lời mình. Và khi người ta nghe lời mình nhiều quá, mình lại muốn người ta phải khác với mình. Rồi khi mà mình được lựa chọn nhiều quá thì mình lại muốn là mình không lựa chọn. Rồi khi mà mình không được lựa chọn thì mình lại muốn lựa chọn. Tất trải qua một số chuyện thì chị nghĩ là con người luôn luôn ở trạng thái mất cân bằng kiểu như vậy á. Tức là hôm nay vui thì ngày mai buồn, tức là không bao giờ nó trường tồn được cái cảm xúc đó hoài luôn. Cái vấn đề là mình có chịu trách nhiệm và mình đi tiếp với cái lựa chọn của mình nữa hay không. Cho nên chị nghĩ rằng là việc nào cũng vậy hết trơn á. Giống như Trâm nói á, là cái việc của em nó cũng có thể đúng, là sớm nắng chiều mưa nó cũng đúng với tính cách con người của em. Nhưng có một số người thì họ cảm thấy không đúng. Cho nên cái vấn đề ở đây á là cái việc mình làm á là mình chịu trách nhiệm. Và hơn nữa là lúc nào cũng phải nhớ rằng được và mất lúc nào cũng đi kèm với nhau hết trơn. Cho nên là nếu như em cảm thấy rằng là đó là một người bạn trai tốt, em vẫn cảm thấy rằng là em có thể tiếp nhận được, em bớt cái con người của em lại, em bớt cái đòi hỏi của em lại, em đi tiếp thì em vẫn sẽ được hạnh phúc. Và những người phụ nữ khác chẳng hạn như chị không gặp được những người chiều như vậy, trời sướng quá chẳng hạn như vậy. Nhưng nếu em không cảm thấy được, em muốn đi tìm cho mình một cái đối tượng khác nữa thì em vẫn cứ đi tìm. Tức là vấn đề nó nằm ở mình chứ không phải nằm ở cái đối tượng kia. Cho nên lúc nào nó cũng sẽ tồn tại song song hai việc đó hết trơn á. Và thực ra là hồi nãy giờ em thấy là ngày hôm nay anh Khang tới đây là một cái điều rất là may mắn cho tụi em. Tại vì anh Khang cũng nói một cái điều rất là đúng, là trong một mối quan hệ đừng có bao giờ nghĩ tới cái chuyện mà là mình khi nào mình sẽ chán nhau. Tại vì cái chuyện chán nhau là cái chuyện gần như chắc chắn nó sẽ xảy ra. Vậy thì làm cách nào để mình có thể giải quyết được cái vấn đề đó thì là do cả hai sẽ cùng ngồi lại để mà giải quyết với nhau. Đôi khi giống như là cái trường hợp của Đình, anh Khang đi yêu nhau rất là lâu rồi, có 2 bé rồi mà vẫn lúc nào coi như là cũng vui vẻ cả, và đôi khi còn phải kiếm chuyện để mà làm cho nó hâm nóng tình cảm nữa. Tại vì tình yêu mà nó không thể nào mà nó cứ một chiều một màu được, nó phải đôi khi có những cái cung bậc cảm xúc khác nhau thì nó mới giúp cho tình yêu chúng ta thi vị hơn. Sau cái ngày hôm nay chúng ta đã học được rất là nhiều thứ và cũng đã có thêm những cái kinh nghiệm cho bản thân. Cảm ơn anh Khang rất là nhiều vì đã đến đây ngày hôm nay. Chúc anh với chị Hạnh cũng như là 2 bé ở nhà sẽ luôn luôn vui vẻ và hạnh phúc anh nha. Cảm ơn anh rất nhiều. Cảm ơn các bạn gái ạ. Và chúng ta sẽ cùng gặp lại nhau vào khung giờ quen thuộc của chương trình là 22h30 Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7 các bạn nha. Và nếu như các bạn có bỏ lỡ bất kỳ số nào của chúng tôi thì cũng có thể xem lại thông qua kênh YouTube là MCV Media cũng như cổng thông tin Love TV. Chúc các bạn có một đêm ngon giấc. Xin chào và hẹn gặp lại ạ.